Sob gibi buanglam greetings janai dia se. Many anthropologists, many writers and academicians wrote and said again and again that culture is not static, it changes, it evolves. But the word of God doesn't change, it remains. Jesus was there in the beginning and he will be there even tomorrow. And that's the reason why I want to start with the word of God before I say a word prayer. Matthew chapter 5 verse 17. Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. That's a saying of Jesus. Jesus said, don't think that I have come to destroy, but to fulfill. Culture after the coming of Christianity, it change head hunting culture to change culture to preserve Korea. Israel time dibi itu thagishe. Israelites kan loga 613 laws thagishe. Tangan to law aro culture to eki miligena jashi. Bisong bo song labo Israel bisong sanga ngakam si to bisong bo song je mala jungon hago gi gai. Koi ablabu jung gi gai. Philabuli bisi thagishe. Itu wani isor bra kwa do ami itu so philai di boli ano holibi pandi saudila chang ko dadi ko anisina fulfill guru bole aishe koise. Aji mohan Christianity aigena. Aji mohan head hunting culture to philai she holibi our cultural values mohan preserve Korea se. Aji buanglam Baba Ningsang Lamba president ship te tailaga colleagues leadership te engineer ngaman yadi convener kurigena itu tangor celebrate kuna chahe se isor bra mohan laga toinsang down mohangi bless kuribo koina moilaga biswas ase. And basing on this word, the God Jesus said that he has come to fulfill, not to destroy. Ami partana kuri ase. Abraham merga, Isaac merga, Jacob merga. Jang ibu bisibo kakangan, jang jong kambo hoba luombo merga. Kanay kanyan sangda. Ta jang shou si shong, shi si shou si shong. Majung nyo hagay. Kau tak bandawa jang. Jang sang monggo. Tun yang mai shou si shong. Abia bawai. Jungwa go logo lam silang ya, lam silang yang bo. Wang lam. Tagajan. Lider. Jang malisyo. Magay. Mga magwahagono. Lola buwa kay. May kaudak. Manyo kaudak kamo mo kay. Jang mali. Hagulam no. Gibu. Jang sausi syong. Don sang daw na gibu. Mali syong. Bando. Ho lamni lamyang do. Ulingo. Ngada. Jalo. Ngaw sago. Ho lamnyo lamyanga. Malay juji. Mangyo anggu. Lawan. Ho pita yang bu. Lidina bu. Magay. Kamban dong langkay. Hago sinaw dogo. Manyo kata kambu magay do. Ngeklak kuda. Aw. Awi. Jang song mungko. Donyo yang may saw si siyong. Magay. Sunay kang digo. Hulam yang bu. Dat. Kajan. Cara anda ngau sago haujinan. Nyumaway. San luom lop no. San. Khosang ona ban do ga. San luom lobu. Ngay ngeklak kuda. Halbu magala. Kambo mago nunggugo. Yang sang mali. Kambo mago. Hawai bu sunay kang butiga. Hagu sinaw dugo. Ngeklak kuda. This time amagang puanglam bisimanu na what is jaksa to kia sigo na bhabi takibo hoilibi itu ekta brown rice ko bo ami jang community din hoy hoilibi maybe amangan tuisang manu lagodi
community khan idu brown rice to ita shari ase na ki bhabi ase kile gole idu khundi bole bishi tan dusra chaul kotha kotha ek konda di khundia do idu chaul do hele 3 hours lagi idu bra bosti ma do khan bra bi idu shari jai ase na ke bhabi ase hoile bi amala jaksa di ta likha nisna rediscovering wapas amal laga kuntu phala si idu sabole jai ase brown rice aman brown rice to le bishi khoti khabole bi mon na jai sabji ti bishi na mile hole bi medicinal value ase idu diabetic patient garni bishi bhal ase aro pressure especially high blood pressure garni bishi bhal ase idu in and around India laga scientist khan ki kotha guri huta huti gura dam idu nishina pa bi ase aro idu hi noy this time amagan 5 days buanglam celebrate kura do we based on 3 C's tinda C di amagan idu buanglam to celebrate kura budai goina especially event management team leading by brother Akhamra logena idu plan grija ase maybe the grandchild of our brother Takam Kiki Holibi, it should our celebration should based on 3 C's. Tinda C bra jabo na aman plan grinjas. First C do kia se gole celebration. Aman sob celebrate kuras. Second do based on culture. And the third and the final is commercial. Aman celebrate kura do enjoy bi kurubal lagi. Holibi enjoy do hele amangan laga baba baji time di ki guri aise abi abola hagubu buangge se lamli gi ho lamlia nei yaksa jongai paula jaila idung ingu lauda poi jai labu yaksa idung mai bo illaji hau saula phe lamlam chau jangu kambuta ho ba ho buangge se asai jinai sulang singa yaksinam lambu idau ik jegan kawan ungan ho buangge se lit cầm đỉnh sau đỉnh quan đất ở trong bộ trái ẩn hong ang boy người lăng xuân ở tràn như cái gì hong ang boy làm lý trả lời là quan hồ làm lý đó ta bu làm lý yang bu hồ nagaland government tan go nagabe
Thank you so much, Yungpang Youth. This song is an impression of glory and celebration of the Changsang Mongko Dongjinyang Maimatli. And also the haircut that they have got is called Angtong Kushu, which is a Chang traditional haircut. Thank you so much, Yungpang Youth. Puanglam reminiscing. As Reverend Chang ban li song Kamang ki ban thơ trồ Ai bố Buang lam Olimpo Salem Sungbota Tạm bố cái lấy cái bộ corona cái ngày can trầu Sân lại kỳ lạ Ai biết bố lại kỳ ghê Đâu hàm bố mắt lại kỳ lạ Khu xa cả là nè Đâu bố tao quay Cái này Cái thế bố buông lắm Khổ lên nát là sáng á Ngà bố sáng á Bảo chí sinh sự cái Ô linh cổ Mệt Loang à cái Lên chung hậu chứ này Cảm bản đôi Sống xì đồ Mạng á bố xì Mai cái Ấy là Sân giang An chí sâm đô ai en Sang kia Khu bản đô sang á Tôn sang tao nà kỳ bố Chang chông ấy Yên cực ứng răng bố xong là Lập bố sang mang là Lưu bố ngao yếm là Áo góp của là bố khổ Can những cái Can tôn sang tao nà kỳ bố xong Chang ấy Áo góp của quá Mấy Xong lại là bố Cuối ngày lâu là chỉ Ngày hết chơi chung lâu xế Mà là Trang bơ bánh đâu sang á Lưu bố phẳng trọng là Xong xì đó Về bố đồ bố Họ bà chê Bị bạc bao bạc Ngờ xong xì đó Bán đó áo góp của là bố có Càng cả chờ là bố kìa Ai là hắn là sang năm bố kìa Hắn là yam xong bố kìa Hắn là phồm bố kìa Hắn là khém ngon bố kìa Họ bà lũ Ngô chạy liền Sân lạc ở lâu vậy Sân này cắm mắt ra cổ Sân cắm mắt ra lòng ngoài chế Sang cả bố xong Ai bố hào lâm hợp là bố Ô bà chị Sân này bố Yên dì áo mài bố xong ấy Yên à nông là mang chấm bố xong ấy Sân này bố tăng bố xong Sân này bố là bố xong Sân áo quê sư bố xong Hôn mang bắn xa bê là Nô mai à lòng hóa Ngô mai à lòng hóa Sân cầm mắt ra bố Chấm bắt chồng Tôi sang tao là khi bố ngủ chạy liền Sang cái ấp nhá Mấy ông ai uốn Sân cầm mắt ra bố Sân này mà là áo gom của là hầu chấm bố Ai là Sân này bởi biết sự bầu Hay chứ cái Siết mẫu cái Hô bà chuyện Cũng được chứ nào Hô bà chuyện Quán hôm kia Trả như trả sách đi tàu Lâm đi là bởi sao Quán lâm đi là bởi sao Tổng thân chứ cái Hô bà chuyện thắng đê bầu Không nhẹ cái Quán lâm đi là bởi sao Khối chết Tạc đáp bởi khăn Úc lâu Hô bà ngô băng Hay chứ cái Khối cháu cô Dùng cô Đặt bà không bởi chung Cái bí ông bởi chung Đúng cái Cháu đâu nhét chỉ như dịch sâu có
chế chọc đâm chọc dân chế bộ cầm cổ trộm cổ lạc cổ chế gầy chẳng mệt đi vang làm nào những ai luôn ở trên vang trả thế này bởi vì sợ bộ hay chế gầy ở bộ vang trả tôi với nào sống ở trên thùng lại người gì mà cho cầm là bởi thằng vậy là bởi sông thế này bởi vì sợ bộ quê tôi có lạc qua áo yang nặng như đầu chia áp cô cái hở bà chưa áo sắc áo mũ đầu chia áp cô cái có cái kia cái khuê đông thành sang chia khang anh sang nhà em đây bộ nhà cái muốn hở chứ quang đầm cũng có lạc cô kia cái ở bà chuyện ông năm đầu chuyện dân chơi bộ là thế lâm làm quan hắn là những cái này chế chọc đám chọc cầm bờ ở bà lạc phong bờ chế sĩ chàng nhẹ bờ khoa la úc chạm để thấy như này ít bị lệ ngao hạ cục cái này hắn cái này họ cái khai thăm ngay cái bán đi ta khuê ngay điều cái trang xấu thế chỗ này thực tế với chúng ta làm của quán đầm của gia chúng ta trên hai la với những đạo của chúng khen số con này nghe chơi đọc số mày kun tribe hoilibi amarkan itu naga tribe te maiki tu itu record kora nai meeting sitting tangor thagilibi itu decision sob tu motta khan pra loi thagise hoilibi achi kali do apnor khan pra maiki ke iniga privilege dia du bishi pala se tangor ase arubi kitia maiki khan ke iniga privilege tibo ta kan bi ta kan laga talent ta kan laga ability to improve koribo aro society karone edu lab hobo kisa nohoy holebi amakhan dikha any chania elephant the सबसे tangor animal aro सबसे strongest ase aro tai tem koribo gari pacha time de chain bra pandi kana rakhe pacha huru time bra chain bra pandi kana rakhibo tai iman tangor hoilibi tai chain bra pandi se gole tai nahi libo it bra chain huru hoilibi pandi rakhe itu elephant ekbar move korile itu phangibo hoilibi tai bhabi ase ami chain kori gana ase ami pandi gana rakhe ase itu bra nahi le gana napolai gana thake itu nisina apnar kan purana time de maiki khan tu chain kori gana elephant chain kori gana rakha nisina expose nokuri gana privilege neti gana maiki tu hisab nokuri gana thakabra amragan chua edu generation de maiki kan bishi live adu possession phaldi uthia nai ami huru time de ami thaka postide school thaka nai amar baba pastor thakise amar baba pra puki loi chai gana noksan down de school thakise tati puri bole parise holibi amar laga sati postiri thaka bishi iniga privilege pa nai puri bole patha nai itu bra huru time bra amagan bacha bishi thakilibi ami maiki hoilibi amar baba bra maiki hoilibi mota hoilibi iku distinguish nokuri gana education phal dibo koina ami pukhi loi chai gana education dise itu bra ami yate apnar khan maiki khan bishi thakilibi ami itia khara koribole di ase itu nishina aji kalibi sai shi goile bishi family de mota khan pra bacha maiki bi ase mota khan du private school itu school phal di pathabo hoilibi maiki khan du government school de pathabo inega abi bishi dikhi ase hoilibi maiki hoilibi mota hoilibi kundu phal ase kundu education de phal hobo nisina ase kunde mokos thakibo nisina ase itu kan phal ke porai tile mane maiki khan barabi mota khan logot
any phal de chuchi kana education de hoilibi kam de hoilibi society support kuri kana aro amar kan laga manu support kuri kana ekdam idu maiki kan bra bishi society de support tangor pabo idu pra achikali idu bishi family bra maiki kan ge inega education phal di ase hoilibi kumba bra do idu realize nogore idu bra achi puanglam te ami matia ami ekta itu message tibole mon hua do maiki kan bi regard kuri bide achi puanglam de kiniga amar kan maiki kan promote kurise chang manu kan pra kiniga ami maiki hoili bi ami ki privilege dise itu nisena to self tribe kan bi huru pra pacha time pra maiki ki bi education phal di bide maiki ki bi privilege di bide inega hoile do amar kan society do phal hobo aro akede japo itu in the name of God, the celebration of tradition, it is Pongal festival. I take these stalls open. Thank you. Thank you so much, Shri Vishal Chau.